Thì như báo chí hiện nay đang viết, tất cả chúng ta đều biết là tất cả những dòng laptop và máy tính sử dụng cho cá nhân hoặc doanh nghiệp đều phải có bản quyền. Vậy bản quyền là gì? Thì hiện tại trên một chiếc máy tính cơ bản như là chiếc laptop này thì sẽ có những cái bộ bản quyền từ Windows, Office, Photoshop, AutoCAD hoặc là một số phần mềm bạn đang cần sử dụng đều có khi bản quyền hết. Thì ở một số cái dòng máy laptop được phân phối chính hãng tại Việt Nam sẽ được tích hợp là WinHome bản quyền Single Language. Thì Single Language sẽ cho mình một ngôn ngữ hoặc là hai ngôn ngữ để sử dụng trên máy thôi. Còn một số mã dành cho doanh nghiệp như thế này sẽ có là trang bị cho mình là Windows Pro. Windows Pro thì có thể là thay đổi ngôn ngữ khá là tùy biến và có độ bảo mật cũng rất là cao. Về mảng PC thì chúng ta sẽ có hai dạng, một dạng là PC lắp ráp như thế này. Thì dạng PC này á, chúng ta có thể là chọn main, chọn RAM, chọn nguồn để lắp ráp thành một cái PC ưng ý. Thì những cái dòng này á, trên main sẽ không được tích hợp sẵn Windows. Nếu bạn muốn xài Windows, bạn bắt buộc phải mua Windows từ hãng Microsoft. Thì giá thành từ 3 đến 5 triệu đồng tùy vào bản Home hoặc là Pro. Trước đây á, một số cái dòng máy cũ á, các bạn có Windows trên đó thì có thể là xài những cái bản trial. Nhưng mà ở thời điểm này thì chính phủ chúng ta đang yêu cầu sử dụng những cái bản Windows có bản quyền, thì các bạn có thể là cần cân nhắc phải mua cái bản quyền hoặc license để tích hợp vào máy. Thì theo báo chí thì hiện tại chúng ta cũng biết rằng cái nhà nước làm rất là mạnh tay về vấn đề bản quyền, nên nếu muốn sử dụng được cái dòng máy lắp ráp như thế này á, bạn cần phải mua thêm key hoặc là cái license để sử dụng cho hợp pháp hơn. Thì bên cạnh đó mình sẽ có thêm một cái dòng nữa, đó chính là dòng máy đồng bộ của hãng Dell, HP, Lenovo hoặc là Asus. Thì những dòng này thường được trang bị trên máy là Windows bản quyền, bản Home hoặc là bản Pro. Như trên mặt bàn đây là mình có bản Dell Optix sẽ được trang bị là Win Pro bản quyền. Thì bản này bạn có thể là cài và nâng cấp cái phiên bản tùy ý, khá là tiện, không có phải lo về vấn đề bản quyền sau này. Thì trên mặt máy này sẽ được cung cấp Windows bản quyền vĩnh viễn. Thì một số phiên bản đang được cài là Win 10 có thể là upgrade trực tiếp lên Win 11 và upgrade lên bản cao nhất ở thời điểm hiện tại bây giờ. Nếu ở tương lai gần đây lên Windows mới mà máy có thể là cho update thì có thể là update lên, không phải lo lắng nữa ha.